Chỉ còn bước cuối cùng nữa là thuốc kháng ung thư sẽ được nghiên cứu thành công rồi. Giang Linh Nguyệt, tiến sĩ viện y học. Đây là đâu? Chẳng phải mình đang ở trong phòng thí nghiệm để tinh chế loại thuốc kháng ung thư mới nhất sao? Sao lại xuất hiện ở đây? Chủ nhân của thân xác này cũng tên là Giang Linh Nguyệt, là đích nữ nhà ngự sử, yêu sâu đậm thế tử hầu phủ Lục Đình Chi suốt 10 năm. Ngày đại hôn, vốn tưởng dùng sự ra đi để ép buộc có thể cứu vãn trái tim của thế tử. Nói như vậy, mình đã xuyên không rồi. Liễu phu nhân có tận hứng không? Rất tuyệt. Tốt lắm, sau này nhớ thường xuyên ghé chơi nhé. Được. Phu nhân ngày mai lại đến chơi nhé. Đây chính là Nam Phong quán sao? Quả là một nơi tuyệt vời. Kiếp trước, ta chỉ một lòng tập trung vào y học. Đến tận lúc mất, thậm chí còn chưa từng nắm tay người đàn ông nào. Khó khăn lắm mới xuyên không đến một nơi xa lạ thế này. Nhất định phải chơi cho thỏa thích. Vị tiểu nương tử này trông lạ mặt quá nhỉ. Nam Phong quán chúng ta là nơi phong nhã nhất Thịnh Kinh. Các tiểu thư quyền quý lui tới đều là vung tiền như rác. Chỉ riêng một chén trà đã tốn 10 lượng bạc. Không biết hai vị là Thúy Thúy. Hóa ra là khách quý. Giờ đã đủ tư cách chưa? Đủ. Đủ. Quý khách ghé thăm. Ngũ Vân Lang ra đón khách. Nương tử. Nương tử người xem. Tú tài thanh thuần, Ôn Ngọc Thư, kiếm khách bá đạo, Diệp Vô Song, thi sĩ dịu dàng, Bạch Nguyệt Đình, người hiểu lòng người, Tô Tử Khanh, tài tử Thi Tiểu, Lý Đỗ Khang. Ở chỗ chúng tôi chỉ có điều người không nghĩ tới. Không có gì là chúng tôi không đào tạo được. Không biết cô nương ưng ý ai? Mình không nằm mơ đấy chứ. Câu lạc bộ cao cấp thời cổ đại lại còn chơi bời phóng túng thế này. Chuyến xuyên không này thật đáng giá. Trẻ con mới chọn, người trưởng thành ta đều muốn. Mời nương tử. Hành gì người xưa đều thích đến đây hưởng lạc. Dịch vụ này mà ở thời hiện đại đúng là viết của viết. Mộ Trì, trấn Bắc đại tướng quân. Đây chẳng phải mộ tướng quân sao? Hôm nay ngọn gió nào đưa ngài đến đây vậy? Chẳng lẽ là hình bộ đang phá án? Tướng quân thật thô lỗ. Tản ra tìm kiếm. Nương tử, lực đạo như vậy được không? Nương tử, uống thêm chén nữa đi. Tướng quân, đó là đích nữ nhà ngự sử, Giang Linh Nguyệt. Hôm nay vốn là ngày đại hôn của cô ta và thế tử Vĩnh Xương Hầu, nhưng lại bị thế tử công khai. Tóm lại là Giang tiểu thư đã bị bỏ. Chắc là vì quá đau lòng nên mới đến đây giải sâu. Nương tử, nhìn tính cách quyết liệt của cô ta, đâu giống người đau lòng quá độ, kẻ bị tình cảm trói buộc. Mình không nhìn nhầm chứ? Nam Phong quán lại có cực phẩm thế này. Tên tứ ôm kia còn dám giấu giếm bổn tiểu thư. Tiểu quan này, ra đi. Đêm này ta bao hết. Giang tiểu thư, cô có biết ta là ai không? Ta không quan tâm ngươi là ai. Đêm này bổn tiểu thư phải chọn người tuấn tú nhất Thịnh Kinh này.
Hỗn xược, dám vô lễ với Mộ tướng quân. Tướng quân? Hắn ta lại là tướng quân? Ta hòa ly với Lục Đình Chi, hầu phủ chắc chắn sẽ không tha cho ta. Mà nhà họ Giang cũng vì thế mà coi ta là kẻ bị vứt bỏ. Đây đúng là khởi đầu tan nát. Nhưng nếu ta bám được vị tướng quân này, cũng coi như là một sự bảo hộ. Hơn nữa lại còn đẹp trai thế này. Mộ tướng quân, mạn phép hỏi ngài năm nay bao nhiêu tuổi? Đã có hôn phối chưa? Nếu ngài có hôn phối cũng không sao, xem như nể mặt ngài đẹp trai. Ta có thể làm thiếp của ngài. Tiểu thư, nhàm chán. Ngài đừng đi mà. Nếu ta nói ta có thể giải độc trên người ngài thì sao? Sao cô biết ta trúng độc? Ta thấy sắc mặt ngài tối sầm, dưới mắt thâm quầng, hơi thở hư phù. Đây rõ ràng là trúng độc rồi. Nếu không chữa trị cẩn thận, chỉ còn 1 năm nữa thôi. Nhưng nếu ngài để ta châm cứu, để áp chế độc tính, ta có thể đảm bảo ngài sống lâu trăm tuổi. Cô dám vô lễ trước mặt tướng quân, còn dám nguyền rủa tướng quân nhà ta. Việc giải độc là cấp bách. Nếu cô ta thực sự có cách giữ cô ta lại bên cạnh, cũng chưa hẳn là không được. Được, bổn tướng quân có thể cưới. Tướng quân, tuyệt đối không được. Giang tiểu thư tuy bị Lục Thế Tử bỏ, nhưng vẫn còn liên quan mật thiết với hầu phủ. Nếu để Lục Thế Tử biết mối quan hệ giữa ngài và Giang tiểu thư, chắc chắn sẽ không để yên đâu. Ta có sợ Lục Thế Tử sao? Tướng quân anh minh thần võ, Lục Thế Tử đó đứng trước mặt tướng quân căn bản không đáng để nhắc tới. Nhưng Giang tiểu thư này thực sự là nguồn cơn của tai họa. Tướng quân thân phận cao quý, hà cớ gì phải đi trêu chọc cô ta? Bởi vì cô ta nói ta sống không quá năm sau. Mạch tượng của tướng quân hỗn loạn, dường như có độc tố kịch liệt đang ẩn náu trong kinh mạch. Nguồn gốc của độc này rất khó tìm, e là khó mà trụ được qua 1 năm. Là lão phu vô năng, xin tướng quân khai ân. Nhưng tướng quân, ngươi không cần nói nhiều, ta đã quyết tâm rồi. Tốt lắm, cá đã cắn câu. Tiểu thư thật kỳ lạ, từ nhỏ đến lớn rõ ràng chẳng có việc gì là giỏi cả. Vậy mà y thuật này học được từ đâu chứ? Tướng quân, đừng như vậy mà. Tuy nhiên, so với thằng nhóc Lục Đình Chi kia, mạnh hơn nhiều. Giang tiểu thư, từ khi ta và cô gặp nhau, cô đã nhiều lần tỏ ý với ta, ép buộc muốn kết thành phu thê với bổn tướng quân. Nếu hành động lần này của cô chỉ là muốn mượn tay ta để Lục Đình Chi nảy sinh ghen tuông, vậy bổn tướng quân xin không tiếp. Chuyện ngày hôm nay ta coi như chưa từng xảy ra. Hy vọng Giang tiểu thư sau này đừng tiếp tục dây dưa nữa. Tướng quân, ngài hiểu lầm rồi. Kẻ phụ bạc Lục Đình Chi kia, ta đối với hắn đã sớm đoạn tuyệt rồi. Tướng quân danh tiếng lẫy lừng, chiến công hiển hách, đây mới là đấng nam nhi đầu đội trời chân đạp đất. Lần đầu tiên gặp tướng quân, ta đã nhất kiến trung tình với ngài. Hơn nữa, bệnh của tướng quân chữa mãi không khỏi, chẳng phải là do chưa tìm được phương pháp điều trị thích hợp sao? Tướng quân, tại sao không đánh cược một lần? Nói thật chứ, thân hình này, nhan sắc này, đặt vào thế kỷ 21, đều là cấp bậc nam thần đỉnh lưu. Ai còn cần gã cặn bã đó chứ? Những lời cô nói thật sự là xuất phát từ đáy lòng. Trời đất chứng giám, Giang Ly Nguyệt ta nhất kiến trung tình với tướng quân. Ta nguyện kiếp này mãi mãi ở bên cạnh tướng quân. Tướng quân, phía trước có người chặn đường, tự xưng là biểu ca của Giang tiểu thư, còn mang theo một đội phủ binh. Biểu ca? Mạnh Thư Hoài? Hắn đến đây làm gì? Chẳng lẽ là đến để phá hỏng chuyện tốt của ta sao? Mạnh Thư Hoài, biểu ca của Giang Linh Nguyệt. Giang Linh Nguyệt,
Ta biết ngươi đang ở bên trong, nhưng trốn tránh thì chẳng giải quyết được vấn đề gì. Ngươi thật là quá hồ đồ. Trước kia vì muốn gả cho thế tử mà ngươi lại dùng sự ra đi để ép buộc. Thế tử khó khăn lắm mới thở phào nhẹ nhõm đồng ý hôn sự của hai người. Vậy mà ngươi lại bỏ chạy theo kẻ này. Ngươi có còn nhớ mấy ngày trước ở trong từ đường ngươi đã thề độc trước mặt liệt tổ liệt tông những gì không? Ngươi nói ngươi chỉ yêu một mình Lục Đình Chi, kiếp này không gả cho ai khác. Mạnh Thư Hoài cái tên khốn kiếp này. Bộ tướng quân, Linh Nguyệt chỉ là muốn mượn tay ngài để chọc tức Lục Đình Chi, chứ không hề có ý thật lòng. Xong rồi, nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được nữa. Giang tiểu thư, vài ngày trước cô còn thề độc ở từ đường. Kiếp này không phải Lục Đình Chi thì không gả. Hôm nay cô lại nói với bổn tướng quân rằng cô muốn kết hôn ước với ta. Đây chính là tấm chân tình của cô sao? Từ đầu đến cuối cô đều đang đùa dẫn bổn tướng quân. Xuống xe. Không phải, tướng quân, ngài nghe ta giải thích. Biểu ca của ta, hắn hoàn toàn không biết gì cả. Ngài nghe ta nói. Ta không muốn nghe cô giải thích. Hoặc là cô tự xuống xe, hoặc là ta ném cô xuống. Ta xuống xe. Xuống thì xuống. Tướng quân, ngài sao rồi? Mạch tượng huyền cấp, xích bộ trầm sáp, là triệu chứng độc phát. Không kịp nữa rồi. Tướng quân, đắc tội rồi. Cô to gan thật đấy. Trong chuyện đánh cược sinh tử, ta vốn dĩ luôn rất gan dạ. Tướng quân, hoặc là cược vào mũi kim này của ta, hoặc là cược vào sổ sinh tử của Diêm Vương. The film was translated and narrated by M Media. Tướng quân, đã đỡ hơn chút nào chưa? Tướng quân nếu còn muốn sống, cần phải châm cứu 7 ngày, kết hợp với ngâm thuốc, để ép độc tố ra ngoài. Nếu không, sau này độc phát, ngài sẽ phải chịu nỗi đau như vạn tiễn xuyên tâm. Tướng quân, giờ ngài còn muốn đuổi ta đi không? Ta tuyệt đối không có tâm hại tướng quân. Nhưng nếu tướng quân không tin ta, vậy thì chỉ có thể sau này cứ đến ngày trăng non, chịu nỗi đau phệ tâm thôi. Cô dám đe dọa ta? Không dám. Chỉ là độc này, để càng lâu càng khó loại bỏ. Bất kể cô ta rốt cuộc có tâm tư gì, độc trong người ta nhất định phải loại bỏ. Ta cứ đi từng bước xem sao. Vậy ta cho cô 1 tháng. Nếu cô có thể chữa khỏi, bất cứ điều kiện gì cô cứ đưa ra, bổn tướng quân tự khắc sẽ đáp ứng. Nhưng nếu cô không chữa được, hoặc là để bổn tướng quân phát hiện cô có mưu đồ khác, bổn tướng quân tùy tướng quân xử trí. Ván cờ này đã mở, ngài đừng có mà động tâm với ta trước đấy nhé. Linh Nguyệt, nghe ca một lời khuyên, quay về xin lỗi Lục Đình Chi đi. Lục Đình Chi hắn không xứng. Giang Linh Nguyệt ta giờ là người của Mộ tướng quân. Đi. Tướng quân phủ. Tướng quân phủ này thật khí phái, còn thoáng đãng hơn cả hầu phủ. Ngay cả không khí cũng bớt đi mùi phấn son. Tướng quân, ngài đã về. Lý tổng quản của tướng quân phủ. Phiền ông chuẩn bị cho ta một bộ ngân châm. Ngân châm
Nhanh lên đi. Nếu không, tướng quân của các người sẽ mất mạng đấy. Nhanh, mời vào. Dám hỏi vị tiểu thư này, lão phu vừa nãy quan sát cô châm cứu, lại không phân biệt huyệt vị. Chẳng lẽ cô đang hành sự bừa bãi sao? Nếu ta hành châm bừa bãi, tướng quân nhà ông đã sớm mất mạng rồi. Yên tâm, ta sẽ không để ngài ấy xảy ra chuyện đâu. Dù sao, tướng quân sinh ra đẹp trai như vậy, ta không nỡ để ngài xảy ra chuyện. Ta còn trông chờ được sinh con, dưỡng cái cho tướng quân đây. Cô đừng có vô lý. Làm gì chứ? Đùa một chút thôi mà. Từ giờ trở đi, cô còn dám nói thêm một câu, ta sẽ đuổi cô ra ngoài ngay lập tức. Tướng quân, bớt giận đi mà. Ngài còn quậy, máu độc này sẽ nghịch lưu đấy. Tiểu thư, cô nhìn xem, trán của tướng quân đã đổ mồ hôi rồi. Không cần lo lắng, đây là quá trình bài trừ độc tố ứ đọng. Nhưng mà tướng quân, ta thấy mạch tượng của ngài có chút loạn, khí tức cũng có phần xáo trộn. Chẳng lẽ tướng quân cũng đang nghĩ đến chuyện sinh con sao? Giang Linh Nguyệt, hầu hạ tướng quân bao nhiêu năm nay, đây là lần đầu tiên thấy tướng quân đỏ mặt. Vị tiểu thư này chẳng lẽ là muốn làm chủ mẫu của chúng ta sao? Phiền ông giúp ta chuẩn bị một thùng nước nóng, càng nóng càng tốt. Ta muốn cùng tướng quân của các người tắm rửa chung. Tắm rửa chung sao? Tiểu thư, việc này không hợp lễ nghi đâu. Nếu như truyền ra ngoài, nhất định sẽ làm tổn hại đến thanh danh của tướng quân nhà ta. Lễ nghi quan trọng hay là mạng sống của tướng quân các người quan trọng hơn? Một nữ tử như ta còn chẳng sợ, các người sợ cái gì? Mau đi đi. Được, ta đi đây. Tướng quân, ta đến để cùng ngài tắm rửa thay y phục. Ta tự làm là được rồi. Sao có thể như vậy được? Đây là dược dục. Ta phải ở bên cạnh trông chừng, điều chỉnh nhiệt độ nước và dược liệu, còn phải phối hợp thi châm. Như vậy mới có thể áp chế độc tính. Sao nào? Tướng quân, vừa rồi ngài sẽ không phải là nghĩ ta muốn cùng ngài tắm rửa đấy chứ? Cô đang nói cái gì vậy? Dáng vẻ đỏ mặt của tướng quân thật là thú vị, đáng yêu hơn lúc mặt lạnh nhiều. Tướng quân sao vẫn còn mặc y phục? Còn ngẩn người làm gì? Cởi y phục ra chứ. Bổn tướng quân tự làm là được. Cô đứng lên rồi nói chuyện. Tướng quân là đang xấu hổ sao? Nghe danh tướng quân trên chiến trường vẫn luôn dũng mãnh lấy mạng địch, không ngờ rằng bây giờ ngay cả một nữ tử nhỏ bé như ta mà ngài cũng không đối phó nổi một chút. Đừng động đậy. Xong rồi.
The film was translated and narrated Tướng by quân. M Media. Tim ngài đập nhanh quá. Tướng quân, lão nô đến thêm nước nóng cho ngài. Đừng vào. Ý ta là không cần thêm nước nóng. Ngươi đừng vào trước. Lão nô xin cáo lui. Ra ngoài. Tướng quân, sao ngài có thể đối xử với ta như vậy? Bổn tướng quân bảo ra ngoài. Mộ ca ca. Lương Uyển Ngọc, Thiên Kim Thừa Tướng Phủ. Mộ ca ca đâu? Huynh ấy có ở đây không? Lương tiểu thư. Tướng quân. Tướng quân đang tắm rửa, không tiện gặp khách. Vậy ta đợi là được. Con hồ ly tinh nào đây? Sao ngươi lại từ phòng của Mộ ca ca bước ra vậy? Vị tiểu thư này giọng lớn thật đấy. Chẳng lẽ là ăn phải pháo rồi sao? Dám đối với bổn tiểu thư ăn nói như vậy. Ngươi có biết ta là ai không? Cha ta chính là thừa tướng đương triều. Hèn gì cả Thịnh Kinh này đều nói Thiên Kim Thừa Tướng Phủ. Lương tiểu thư sinh ra đã kiêu ngạo, hôm nay gặp mặt quả nhiên danh bất hư truyền. Chẳng khác nào mụ đàn bà đanh đá ngoài chợ. Ngươi có tin ta bảo cha ta trị tội ngươi không? Được thôi. Vừa hay để cả Thịnh Kinh đều biết rõ Thiên Kim Thừa Tướng Phủ đêm khuya nhìn trộm tướng quân tắm rửa. Ngươi nói xem, đến lúc đó xem ai mất mặt hơn. Được thôi. Đồ tiện nhân, dừng tay. Uyển Ngọc, ngươi đừng làm loạn. Mộ ca ca, huynh, các người ở trong phòng đã làm chuyện gì? Ta với cô ta trai đơn gái chiếc ở chung một phòng, còn có thể làm gì nữa? Dẫu sao thì cơ ngực của tướng quân cảm giác thật sự rất tuyệt. Ngươi, đồ không biết xấu hổ. Câm miệng, đừng có vô lễ. Giang tiểu thư là đến để chữa bệnh cho ta. Giang tiểu thư, chẳng lẽ là người bị thế tử đuổi ra khỏi cửa, kẻ bị bỏ rơi? Sao nào? Bị thế tử bỏ rồi nên mới đến quyến rũ Mộ ca ca của ta sao? Đúng là phong thái của hồ ly tinh. Im ngay, đừng nói bậy. Nếu ngươi không có việc gì thì về phủ đi. Ta Mộ ca ca, ngày mai là ngày Hàn Lâm Thư Viện mở tiệc. Nghe nói lần này ở Thịnh Kinh tài tử hội tụ, ngay cả thái tử và thái phó cũng sẽ đến đấy. Ngày mai huynh đi cùng Ngọc Nhi đi. Vì vị Giang tiểu thư này cũng ở đây, chỉ bằng ngày mai cũng đến góp vui đi. Nghe nói đích nữ ngự sử Giang Linh Nguyệt trong bụng không có lấy nửa chữ, để cô ta đến đó mà mất mặt, xem cô ta còn tranh giành Mộ ca ca với ta thế nào. Ta không có hứng thú. Giang tiểu thư, sợ là sẽ lộ cái rốt ra sao? Thịnh Kinh này ai mà không biết. Giang tiểu thư năm xưa ở trường học, ngay cả nữ giới cũng không thuộc nổi, sợ là chỉ biết dùng chút thủ đoạn hạ đẳng để bám lấy đàn ông thôi nhỉ? Thủ đoạn hạ đẳng? Bổn tiểu thư 8 tuổi đã biết làm thơ, 10 tuổi thông hiểu ý lý, cầm kỳ thi họa thứ nào cũng tinh thông, thi từ ca phú cũng đều nằm trong lòng bàn tay. Còn về đàn ông, nếu ta thực sự muốn nắm giữ, thủ đoạn có đầy ra đấy. Chỉ bằng ngươi mà cũng xứng ở trước mặt tướng quân đấu đá với ta sao? Vì ngươi đã đinh ninh, ta không có chút tài cán nào. Vậy ngày mai ta nhất định sẽ đi. Ta sẽ cho ngươi biết ai mới là kẻ thực sự vô dụng. Được. Vậy cứ quyết định như thế. The film was translated and narrated by M Media. Tiểu thư, bình thường chẳng phải người ghét nhất mấy buổi tụ tập của đám nho sĩ sao? Sao hôm nay đột nhiên lại muốn đến đây? Nghe nói hôm nay sẽ thi lục nghệ. Tiểu thư người, sao thế? Sợ tiểu thư nhà ngươi mất mặt sao?
Lục huynh nhìn xem, đó chẳng phải là Giang Linh Nguyệt sao? Sao cô ta lại đến đây? Thư viện này, đúng là hạng người nào cũng vào được. Ta hiểu rồi. Cô ta chắc chắn đã nghe ngóng được Lục huynh hôm nay đến dự tiệc, nên mới lặn lộ chạy đến đây. Giang tiểu thư bám giết không tha như vậy, đúng là không biết xấu hổ. Cô ta tưởng như vậy là có thể khiến bổn thế tử nhìn thêm một cái sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Thật xui xẻo, gặp phải tên khốn này ở đây. Cô ta cứ thế mà bỏ đi sao? Chẳng qua là cố tỏ ra thanh cao thôi. Mấy trò vặt vãnh này mà cũng dám ở trước mặt bổn thế tử múa rìu qua mắt thợ. Bổn thế tử muốn xem cô ta còn giả vờ được đến bao giờ. Đây chẳng phải là người bị thế tử đuổi ra khỏi cửa, tỷ tỷ tốt của ta sao? Giang Dịch Như, muội muội của Giang Linh Nguyệt, hôm nay ra cửa đúng là không xem lịch. Sao ai cũng cứ lao vào rước xui vậy? Ta cứ tưởng con quạ nào, hóa ra là ngươi. Mấy ngày không gặp, tỷ tỷ trở nên sắc sảo quá nhỉ? Sao nào, đã thành kẻ bị bỏ rơi rồi mà còn mặt mũi đến Hàn Lâm thư viện này sao? Tỷ tỷ ngày thường ngay cả một câu đối cũng không đối nổi, đến đây là muốn làm mất hết mặt mũi của nhà họ Giang sao? Kẻ làm mất mặt nhà họ Giang không phải là ta. Muội muội, miếng ngọc bội này thật là độc đáo nha. Nếu ta nhớ không lầm, đây là ngọc bội song ngư của Trương công tử ở thành Nam phải không? Mấy hôm trước vào canh ba, ở cửa ngách phía tây, tiếng gọi Trương lang của ngươi làm cả người tuần đêm cũng phải dừng lại đấy. Chuyện phong lưu này mà truyền ra ngoài thì mới thực sự là làm mất hết mặt mũi của nhà họ Giang. Ngươi dám nói bậy? Giang Linh Nguyệt, ngươi là người đàn bà độc ác, ngươi dám đánh ta, ta đánh chính là ngươi đấy. Trưởng tỷ như mẹ, hôm nay ta sẽ dạy cho ngươi một bài học. Thế nào là quy củ? Được lắm Giang Linh Nguyệt, ngươi cứ đợi đấy cho ta. Ca, huynh mau nhìn xem, Mộ Đình Đình, muội muội của Mộ Trì, vị Giang tiểu thư đó, cô ta cũng quá đỗi hiên ngang rồi. Đúng là một kẻ thù dai, ăn miếng trả miếng. Lan Đình Tật Tự, bản sao chép. Nét bút tuy giống nhưng lại thiếu đi vài phần khí chất phiêu dật. Hàn Giang độc điếu đồ. Người đánh cá trong tranh này không mặc áo tơi, mặt sông cũng chẳng có tuyết bay. Xem ra họa sĩ là muốn đi ngược lại lẽ thường, dùng cái nóng gay gắt của mùa hè để làm nổi bật sự cô tịch của người đánh cá. Ngược lại còn hơn cả bài thơ gốc, thêm được vài phần ý vị tâm tĩnh tự nhiên mát, tuyệt diệu. Vị tiểu thư này tuổi còn trẻ mà đã có kiến giải độc đáo nhường này. Thái phó Hàn Lâm viện thật sự hiếm có. Đại nhân quá khen, tiểu nữ không tài cán gì, khiến ngài chê cười rồi. Cha ta ở cố cung đã tu sửa cổ họa suốt 30 năm, từ nhỏ đã được thấm nhuần. Việc thưởng thơ ngắm tranh này chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Ca, huynh mau nhìn xem, đây chẳng phải là vị Giang tiểu thư vừa nãy sao? Ngay cả thái phó cũng tán thưởng cô ta hết lời. Chẳng qua cũng chỉ là vài trò vặt vãnh, thế mà cũng đáng để thái phó khen ngợi sao? Mộ ca ca, ta từ nhỏ đã thông thuộc bách gia điển tịch, tinh thông cầm kỳ thi họa. Cứ chờ xem, ta phải cho mọi người biết thế nào mới là phong thái danh gia thực thụ. Những người đến thư viện hôm nay đều là bậc bác học, kẻ có học vấn nông cạn như Giang tiểu thư. Tốt nhất đừng nên làm trò cười cho thiên hạ. Lục huynh nhìn xem, có kịch hay để xem rồi. Chi bằng thế này, Giang tiểu thư cùng ta so tài một phen. Lương tiểu thư muốn so tài gì? Đối câu đối. Thế nào?
đã ở trong thư viện này. Vậy chi bằng mời Thái Phó đại nhân ra đề cho chúng ta được không? Được. Vậy ta lấy hoa thực dược làm đề. Thực dược đẫm xương, màu son nhạt nhòa cuối xuân sang. Câu đối này ẩn chứa ý chuyển mùa, khá là khó đối. Ngô đồng nghe mưa, tiếng ngọc tàn rơi một lá thu. Sao cô ta có thể đối được? Hay, cô ta giỏi thật đấy. Một câu tiếng ngọc tàn rơi thật tuyệt, chẳng qua chỉ là may mắn thôi. Đối câu đối suy cho cùng cũng chỉ là tiểu đạo, không bằng chúng ta so tài tính toán. Thế nào? Đúng là đồ bọ hung đeo mặt nạ, mặt dày không biết xấu hổ, thua mà không phục, còn muốn đổi sân chơi để gỡ gạc. Được thôi, cứ việc ra đề đi. Được. Đã như vậy, này có gà và thỏ nhốt chung một lồng. Trên có 35 đầu, dưới có 94 chân. Hỏi gà thỏ mỗi loại bao nhiêu con? Bẩm Thái Phó, gà 23 con, thỏ 12 con. Hoàn toàn chính xác. Đây chẳng phải là bài toán gà thỏ chung lồng sao? Chuyện nhỏ. Vị Giang tiểu thư này tư duy nhạy bén, thật sự hiếm thấy. Bài toán khó như vậy mà có thể thốt ra đáp án chính xác ngay lập tức, thật là tài trí hơn người. Thái Phó quá khen. Chẳng qua là khi còn nhỏ có học qua chút toán thuật nông cạn. Tiểu thư, người giỏi quá đi. Có gì đâu, tiểu thư nhà ngươi còn biết nhiều thứ hơn thế nữa. Được lắm Giang Linh Nguyệt. Hôm nay lại để ngươi ở thư viện này phô trương thanh thế, còn khiến ta trước mặt Mộ ca ca mất hết mặt mũi. Cứ đợi đấy, xem ngươi đắc ý được bao lâu. Lục huynh, Giang Linh Nguyệt này từ khi nào lại trở nên tài hoa xuất chúng thế này? Ta nhớ tiệc thưởng hoa tháng trước, cô ta ngay cả cửu chương toán thuật còn không thuộc nổi. Cô ta quả thực thông tuệ hơn người. Chắc hẳn là biết bổn thế tử đến đây nên mới cố ý phô bày tài năng, để bổn thế tử nhìn cô ta bằng con mắt khác. Cô ta thật đúng là tốn tâm tư. Ca, vị Giang tiểu thư này đúng là văn khúc tinh chuyển thế mà. Huynh nhìn cô ta xem, lúc đối câu đối xuất khẩu thành thơ, lúc tính toán thông tuệ tuyệt luân. Nếu ta là nam nhi, ta nhất định sẽ dùng kiệu 8 người khiêng để rước cô ta về dinh. Ca, có phải huynh cũng thích kiểu nữ tử như vậy không? Đừng có nói bậy. Tướng quân, sao ngài lại ở đây? Hai người quen nhau sao? Cô ấy chính là Giang tiểu thư đã chữa bệnh cho ta. Giang tỷ tỷ, tỷ giỏi quá. Tài tình như tỷ ở khắp thịnh kinh này, e là khiến cho tất cả các công tử đều phải mê mẩn rồi. Ca, huynh nói xem có đúng không? Nên về phủ thôi. Ca ca, cổng phủ ở đằng kia. Tướng quân, ngài có thể giúp ta không? Giang tiểu thư, nam nữ thụ thụ bất thân, ta vẫn là gọi thị nữ tới đi. Trước kia ở nhà họ Giang, ngay cả tỷ nữ cũng dám bớt xén thuốc của ta. Tướng quân, ngài thật sự nỡ lòng sao? Thôi được. Đắc tội rồi, Giang tiểu thư. Đau. Động tác của tướng quân thô lỗ quá. Có phải ngài cố tình bắt nạt ta không? Ta không có. Nhưng tay của tướng quân rõ ràng là đang run, làm người ta đau hết cả rồi. Vậy tại hạ đắc tội rồi. Giang tiểu thư,
thuốc bôi xong rồi, ta ra ngoài trước đây. Cô có việc gì cứ gọi ta. Tướng quân, ngài hôm nay ngay cả hành lang cũng không qua nổi sao? Chạy thoát được sao? Đại tướng quân của ta. Trà này, hương vị không đúng rồi. Rốt cuộc là sao? Thế tử gia, đây là long tỉnh mới nhập về. Trà ngài vẫn thường dùng trước đây đều do Giang tiểu thư tự tay sao tầm trà Vân Vụ. Thế nhưng Giang tiểu thư đã mấy ngày nay không tới đưa trà rồi. Đình Chi ca ca, đây là trà muội đặc biệt pha cho huynh. Muội biết huynh sợ lạnh nên đã thêm 3 phần trần bì vào đấy. Giang Ly Nguyệt này lại còn dở thói tiểu thư. Chẳng lẽ cô ấy thực sự giận rồi sao? Thôi được, lần này cứ cho cô ta một bậc thang để xuống. Đến kho, lấy chiếc vòng tay ngọc dương chi kia ra, đem tặng cho Giang Ly Nguyệt. Lục huynh, ta nghe không nhầm chứ? Chẳng phải huynh vẫn luôn nói Giang Ly Nguyệt là đích nữ vô dụng của nhà họ Giang sao? Trong mắt huynh, cô ta còn chẳng bằng cỏ dại ven đường. Sao bây giờ lại trở nên quan tâm cô ta đến vậy? Hay là huynh đã đổi ý, thích cô ta rồi? Hồ đồ cái gì thế? Bổn thế tử chẳng qua chỉ là đã quen với cách cô ta pha trà thôi. Tướng quân, ngài sao thế này? Có phải độc phát rồi không? Ta đi mời Giang tiểu thư ngay. The film was translated and narrated by M Media. Tướng quân, độc này sâu hơn ta tưởng rất nhiều. Tuy hiện tại đã tạm thời áp chế, nhưng nếu đêm khuya đột ngột phát tác, nhẹ thì kinh mạch nghịch hành, nặng thì tâm mạch đứt đoạn. Việc này, nếu đêm nay bệnh phát, chỉ sợ có thể mời Giang tiểu thư tạm ở lại phủ không? Việc này e là không hợp lễ nghi đâu. Vừa nãy đã nói rồi, chuyện này liên quan đến tính mạng. Nếu nhà họ Giang đối xử với cô không tốt, chỉ bằng cứ ở lại đây đi. Cũng tiện cho việc giải độc cho bổn tướng quân. Ta đi thu xếp ngay Lâm Thủy Hiên, nơi đó gần phòng tướng quân nhất. Tướng quân, có vài loại độc càng giải lại càng sâu đấy. Giang cô nương, đã xảy ra chuyện gì? Cô có bị thương không? Ta không sao, tướng quân. Vừa nãy chỉ là muốn chỉnh lại rèm cửa, nhưng thứ đó bị rơi xuống. Ta không cố ý đâu. Ngài nghe ta nói. Tướng quân, ngài lợi dụng ta. Rõ ràng vừa nãy là ta bảo vệ cô mà. Không sao đâu tướng quân. Ta thích ngài.
Giang tiểu thư, xảy ra chuyện gì sao? Đã không còn chuyện gì nữa rồi. Bổn tướng quân đã giải quyết thay Giang tiểu thư rồi. Lui ra đi. Tướng quân, ta không thấy gì cả. Sao tai ngài lại đỏ thế kia? Còn đỏ hơn cả phấn son của ta nữa. Dái tai đỏ thêm một phần, tâm động liền tăng thêm một tấc. Tướng quân, ngài không thoát được đâu. Giang Linh Nguyệt nói giải độc cho ta, rõ ràng là đang hạ cổ ta thì có. Người đâu, lấy nước tới đây. The film was translated and narrated by Dù sao tướng quân sinh ra đẹp đẽ thế này, ta không nỡ để ngài xảy ra chuyện đâu. Ta còn trông chờ sinh con đẻ cái cho tướng quân đấy. Bổn tướng quân chinh chiến xa trường nhiều năm, đao kiếm vô tình vẫn có thể toàn thân trở ra. Giang Linh Nguyệt này không biết đã dùng yêu thuật gì, mà còn khó đối phó hơn cả thiết kỵ Bắc địch. Bổn tướng quân nửa đời xông pha trận mạc, vậy mà lại phải gục ngã trong tay tiểu nữ tử này. Tướng quân, sao quầng thâm dưới mắt ngài lại đậm thế này? Có cần ta đi mời Giang tiểu thư đến bắt mạch không? Không cần. Bổn tướng quân không sao. Tướng quân, nhưng đêm qua thuộc hạ rõ ràng nghe thấy trong phòng tướng quân vừa hắt nước vừa múa kiếm. Tướng quân thực sự không có chuyện gì chứ? Người rất rảnh rỗi sao? Nói thêm một câu nữa, đi chạy 10 vòng ở giáo trường. Trời càng lúc càng nóng rồi. Giang tiểu thư, trời nóng rồi. Lão nô đã chuẩn bị cho người một số vật dụng chống nóng. Làm phiền Lý tổng quản rồi. Giang tỷ tỷ, đây chẳng phải là y phục lụa tằm mà hoàng thượng ban cho ca ca sao? Sao lại ở chỗ tỷ tỷ? Nhớ năm ngoái muội lén lút lẻn vào kho, muốn thử mặc nó. Sau khi bị ca ca phát hiện, phạt muội chép nữ giới 50 lần. Cổ tay muội chép đến sưng vù cả lên. Ta hiểu rồi. Lý tổng quản, ông nói xem, có phải ca ca ta đặc biệt bảo ông đưa tới không? Giang tỷ tỷ, muội đây đã từng thấy dáng vẻ ca ca ra trận lấy mạng địch, nhưng chưa từng thấy huynh ấy để tâm đến nữ tử nào như vậy. Huynh ấy chắc chắn là thích tỷ nhiều lắm đấy. Muội nói đùa rồi. Giang tỷ tỷ, chúng ta bây giờ nhân lúc nắng ngoài kia đang đẹp, ta nghe nói phố Tây mới mở một tiệm phấn son, còn có gánh xiếc đang biểu diễn nữa. Đi thôi, đi thôi. Ca. Hai người định đi đâu thế? Huynh đến đúng lúc lắm. Chúng ta bây giờ đang định ra ngoài dạo chơi đây. Huynh có muốn đi cùng chúng ta không? Được. Giang tỷ tỷ, mau nhìn kia.
Cô nương cứ tự nhiên xem, tự nhiên chọn, đủ loại châm cài, vòng tay đều có cả. Cô nương thật có mắt nhìn. Ngài trông đẹp quá. Mắt đẹp, mũi đẹp, miệng cũng đẹp nữa. Cái miệng này thật hợp để hôn nha. Tướng quân, ta thích ngài lắm. Ngài có thích ta không? Sao ngài không nói gì cả? Có phải ngài không thích ta không? Thích. Lừa người. Nếu ngài thích ta, tại sao không hôn ta? Sao mình lại ở trong phòng tướng quân thế này? Nếu ngài thích ta, tại sao không hôn ta? Ta biết ngay mà. Tướng quân không thoát được đâu. Xem ra vẫn chưa tỉnh hẳn. Vừa hay, làm nốt chuyện hôm qua còn dang dở. Ngài lừa ta. Hôm qua lợi dụng ta, hôm nay lại giả vờ ngủ lừa ta. Bổn tướng quân phải trị tội một thể. Linh Nguyệt, Biên Cương đột ngột xảy ra chiến sự, ta phải khởi hành ngay lập tức. Chuyến này đi, e là 7 ngày mới có thể trở về. Nàng nếu có việc gì, cứ để Lý tổng quản làm. Ca, huynh đối với Giang tỷ tỷ tận tâm như vậy, muội là muội đây cũng thấy ghen tị rồi đấy. Yên tâm đi, có muội ở đây mà. Muội đảm bảo sẽ chăm sóc Giang tỷ tỷ chu toàn. Đợi ta về. The film was translated and narrated by M Media. Nói là 7 ngày, nhưng chiến sự biên quan khó lường. Còn nói là sẽ cùng huynh ấy đón sinh thần nữa chứ. Sinh thần? Tướng quân sắp đến sinh thần rồi sao? Đúng 7 ngày nữa là sinh thần. Vậy ta nhất định phải chuẩn bị một món quà đặc biệt. Tướng quân có vật gì tâm đắc không? Vật tâm đắc? Ca ca tính tình vốn kín đáo, chẳng thấy có gì đặc biệt cả. Vật tâm đắc chỉ là thuở nhỏ, mẫu thân từng tặng huynh ấy một miếng ngọc bội hình phượng hoàng. Từ khi mẫu thân qua đời, huynh ấy ngày nào cũng đeo bên mình, ngay cả muội muốn xem cũng không cho. Chỉ tiếc là trận chiến Bắc Cương 5 năm trước, không may làm mất rồi. Vì chuyện đó mà huynh ấy suốt 3 tháng ít nói hẳn đi. Đó là di vật duy nhất mà mẫu thân để lại đấy.
Ngọc bội đó trông như thế nào? Đợi đó, để muội lấy cho tỷ xem. Họa tiết này hình như đã thấy ở đâu rồi. Giang tiểu thư đại giá quang lâm, có phải muốn chọn trang sức mới không? Trưởng quầy, giúp ta dựa theo bản vẽ này chế tác một miếng ngọc bội. Kỹ thuật chạm khắc giống này cần 18 công đoạn. Ít nhất cũng phải nửa tháng đấy. Nửa tháng? Không được, nửa tháng lâu quá. Trong vòng 7 ngày, ta nhất định phải thấy thành phẩm. Giá cả thế nào cũng được. Đây chẳng phải là Giang Linh Nguyệt sao? Thế tử gia, lễ vật người tặng Giang tiểu thư thế nào rồi, cô ấy nhận chứ? Giang Linh Nguyệt có vui lắm không? Có phải trong lòng đang vui mừng nhảy cẫng lên không? Chút tâm tư nhỏ mọn đáo của cô ta, bổn thế tử sớm đã nhìn thấu rồi. Chỉ cần ta quay đầu lại, cô ta tuyệt đối không chịu nổi đâu. Cả đời này của cô ta đều sẽ bị ta nắm chặt trong lòng bàn tay, vĩnh viễn không rời xa ta được. Không phải như vậy đâu. Giang tiểu thư từ chối rồi. Cái gì? Từ chối? Giang tiểu thư đem hộp qua, trả lại nguyên vẹn. Cô ấy còn nói là đồ của thế tử gia. Cô ấy không thèm, bảo thế tử gia sau này đừng đến làm phiền cô ấy nữa. Giỏi lắm, Giang Linh Nguyệt. Cô ta dựa vào cái gì chứ? Cô ta là cái thá gì? Thật không biết ai cho cô ta lá gan đó. Lại là chuyện gì thế này? Sao lại nổi giận lớn như vậy? Là kẻ nào khiến Lục huynh không vui? Lại đây, ngươi nói xem nào. Giang Linh Nguyệt dựa vào cái gì chứ? Dám từ chối món quà bổn thế tử tặng cô ta. Ta tưởng chuyện gì to tát. Lục huynh hãy bớt giận. Giang Linh Nguyệt này bề ngoài lạnh lùng băng giá, nhưng thực chất sau lưng đang lén chuẩn bị bất ngờ cho huynh đấy. Lời này nghĩa là sao? Đêm qua ta đi ngang qua Quỳnh Cư Cát, tận mắt nhìn thấy Giang Linh Nguyệt này cầm một bản vẽ lớn như vậy, yêu cầu trưởng quầy trong 7 ngày làm ra chiếc ngọc bội hình phượng hoàng đó. Cô ta làm ngọc bội này chẳng phải là để tặng thế tử huynh sao? Ra là vậy. Bổn thế tử đã biết mà. Cô ta sao có thể lạnh nhạt với ta như thế? Ngay cả chim trên cành cũng có đôi có cặp. Giang tiểu thư, tướng quân ngài ấy đã về rồi. Thật sao? Thật. Tướng quân, ngài đã về rồi. Tướng quân, mấy ngày nay ngài có nhớ ta không? Nhớ đến mức ăn không ngon ngủ không yên. Vậy ta phải thưởng cho ngài thật tốt mới được. Đi cùng ta một chuyến đến Quỳnh Cư Các được không? Trưởng quầy, chiếc ngọc bội ta đặt làm lần trước thế nào rồi? Đã làm xong rồi. Loại độc này gọi là chu sa lệ, cần phải chuẩn bị trước nửa canh giờ, bôi lên trên kim khí. Thần nữ vừa rồi chỉ là chạm vào vành chén, làm sao có thể hạ độc dưới sự chứng kiến của bao người? Hoàng thượng, quả thực là chu sa lệ, loại độc này đúng là cần bôi trước, tuyệt đối không có chút giả dối nào. Sao lại thế này? Bổn cung rõ ràng đã dặn dò, chỉ dùng tí mông lung thôi mà. Sao lại biến thành chu sa lệ? Chắc chắn là Lương Uyển Ngọc, con nhỏ ngu xuẩn đó làm hỏng việc rồi. Dung phi, chén trà này đã qua tay những ai? Hoàng thượng cho phép thần thiếp bẩm báo. Thần thiếp nhớ ra một chuyện. Hôm kia nội vụ phủ mới nhập về một lô hương liệu an thần, có lẽ là tên thái giám quản kho đã nhầm lẫn chu sa lệ với hương liệu an thần, nên đặt nhầm vào trong hộp trà cụ. Đồ nô tài này ngay cả dược liệu cũng không phân biệt được sao? Nương nương minh giám, nô tài rõ ràng đã để riêng chu sa lệ trong hộp gỗ tử đàn mà, sao có thể còn dám ngụy biện?
Hoàng thượng, chuyện này là lỗi của thần thiếp. Thần thiếp không đích thân kiểm tra, xin hoàng thượng giáng tội. The film was Dung Phi đã biết lỗi. translated and narrated Kể từ by hôm nay, media. cấm túc tại Phượng Nghi Cung, mỗi ngày chép kinh 10 quyển. Thái hậu một ngày chưa khỏi, người một ngày không được bước chân ra khỏi cung. Thần thiếp tuân chỉ. Hoàng thượng, Chu Sa Lệ này, độc tính đã thấm sâu vào huyết mạch. Lão thần thật sự là hết cách cứu chữa rồi. Thái y viện cần ngươi làm gì chứ? Nếu Thái hậu có mệnh hệ gì, trẫm sẽ bắt ngươi chôn cùng. Hoàng thượng, thần nữ xin mạo muội thỉnh mệnh, nguyện vì Thái hậu thi châm giải độc. Ngươi không sợ lại xảy ra sai sót sao? Thần nữ nguyện lấy tính mạng ra đảm bảo. Chỉ cần 3 châm. Nếu thần nữ không thể giải độc cho Thái hậu, cam nguyện chịu hình phạt nặng nhất. Chuẩn. Kỳ tài, mạch tượng của Thái hậu đã trầm mà hữu lực, độc tố vậy mà thực sự bị cô ta ép ra ngoài rồi. Thủ pháp dĩ khí ngự châm này của Giang tiểu thư, lão hủ hành nghề y mấy chục năm, chưa từng thấy người thứ hai. Đúng là Giang Linh Nguyệt. Lâm nguy không loạn, diệu thủ hồi xuân, trẫm phải trọng thưởng. Hoàng thượng hậu ái, thần nữ không dám nhận. Có thể giải độc cho Thái hậu là phúc phận của thần nữ. Tốt, Giang Linh Nguyệt y thuật xuất chúng, bẩm tính lại càng hiếm có. Truyền chỉ của trẫm. Giang thị Linh Nguyệt, y thuật tinh thông, nhân tâm tế thế, nay cứu Thái hậu khỏi cơn nguy khốn, công lao với xã tắc, đặc ban chức ngự y lệnh, có thể ra vào Thái y viện, chuyên phụ trách điều dưỡng cho Thái hậu. Ngoài ra, phong làm Thanh Bình huyện chúa, thực ấp 300 hộ, ban thưởng 100 lượng vàng, gấm vóc 50 sấp. Ngự y lệnh tuy không phải quan chức chính thức, nhưng lại có thể tự do ra vào cung đình. Còn phong hiệu huyện chúa lại càng là ân điển vượt ngoài tưởng tượng. Không ngờ rằng mình cũng coi như là trong cái rủi có cái may. Thần nữ tạ bệ hạ long ân. Từ khi khai quốc đến nay, chưa từng có nữ tử nào được vào Thái y viện nhậm chức. Còn về phần Mộ Ái Khanh, trẫm nhớ rõ, Mộ Ái Khanh hôm trước đã từng thổ lộ tâm tư với trẫm. Hoàng thượng, thần quả thực đã ngưỡng mộ Giang tiểu thư từ lâu, mong hoàng thượng tác thành. Tốt, hôm nay đúng là song hỷ lâm môn. Mộ Ái Khanh nghe chỉ, trẫm thấy ngươi và Giang Linh Nguyệt tâm đầu ý hợp, đặc biệt ban cho hai người chọn ngày lành để thành hôn. Thần nữ cúi tạ long ân của bệ hạ. Đúng là hồ đồ. Nếu hôm nay Thái hậu mà xảy ra chuyện gì bất trắc, tiểu tộc nhà họ Giang đều phải chôn cùng ngươi. Phụ thân ngày thường đối với con gái không hề quan tâm, này lại giả vờ làm người trang nghiêm khác sao? Trang nghiêm mới có con hiếu. Phụ thân làm như vậy cũng là vì tốt cho ngươi. Dù bệ hạ đã ban hôn,
Nhưng theo gia quy nhà họ Giang, chưa thực hiện lục lễ mà đã vào ở tướng quân phủ, truyền ra ngoài, chẳng phải khiến người ta chê cười sao? Nói nhà họ Giang ta không biết quy củ. Hôm nay hãy theo phụ thân về Giang phủ. Bổn tướng quân muốn đưa nàng ấy đi, ai dám ngăn cản? Hạ quan cũng là vì nghĩ cho tướng quân phủ. Nếu để người ta biết tướng quân chưa cưới đã đón, e là tổn hại danh dự tướng quân phủ. Muốn về Giang phủ cũng được, nhưng phụ thân đã chú trọng lễ nghĩa như vậy. Vậy ta cũng xin nhắc nhở phụ thân, đến lúc ta xuất giá, của hồi môn phải chuẩn bị cho hậu hĩnh. Nếu không, chính là coi thường tướng quân phủ. Ngươi, phụ thân đương nhiên sẽ không để ngươi chịu thiệt. Tiểu Ly, những gia quy cổ hủ này không đáng để nàng phải ủy khuất cầu toàn. Nếu nàng không muốn ở lại Giang phủ, ta sẽ đưa nàng đi ngay lập tức. Không sao đâu tướng quân, nếu không phải vì ngươi hành sự lỗ mãng, ta sao có thể bị cấm túc tại Phượng Nghi cung. Bổn cung đã dặn đi dặn lại, bảo ngươi dùng túy mông lung khiến thái hậu hôn mê vài ngày là được. Còn ngươi thì sao? Lại tự ý đổi thành Chu Sa Lệ mất mạng người đó. Nếu thái hậu có mệnh hệ gì, ngươi nghĩ bổn cung bảo vệ được ngươi sao? Cô mẫu, e là cả tập lương thị của ta đều phải mất mạng theo. Cô mẫu, con cũng là hết cách rồi. Hiện giờ trong mắt Mộ ca ca chỉ có người đàn bà đó, con buộc phải đẩy ván cờ này vào đường cùng. Chẳng lẽ cô muốn nhìn con trơ mắt nhìn Mộ ca ca bị cướp mất sao? Chỉ là mê dược còn con này sao có thể giải tỏa mối hận trong lòng ta? Chi bằng để ta hạ chút thuốc mạnh tay hơn. Giang Linh Nguyệt, đến lúc đó ta nhất định sẽ khiến người vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Chỉ cần thái hậu trúng độc, Giang Linh Nguyệt chính là kẻ mưu hại thái hậu. Đến lúc đó trong mắt Mộ ca ca chỉ còn lại mình ta thôi. Ngươi có biết làm vậy mạo hiểm thế nào không? Ngươi thật sự tưởng hoàng thượng không hề nghi ngờ chúng ta sao? Ông ta chẳng qua là kiêng rẻ gốc rễ của tộc Lương thị ta ở trong triều đình. Trải qua chuyện này, con đường sau này e là phải đi trên lưỡi dao. Vậy phải làm sao đây? Hiện giờ thánh chỉ ban hôn đã hạ, Ngọc Nhi sợ là không còn cơ hội nữa rồi. Cô mẫu, người bình thường thương Ngọc Nhi nhất, cầu xin người hãy cho Ngọc Nhi một cơ hội nữa, được không? Cô mẫu, con bé này tuy lỗ mãng nhưng cũng là một quân cờ tốt. Nếu có thể mượn tay nó để trừ khử Giang Linh Nguyệt, một là dứt bỏ nỗi nhớ nhung của Mộ Trì, hai là nhân tiện để Diệp Nhi nhân cơ hội lôi kéo vị trấn Bắc tướng quân này nắm giữ binh quyền. Lo gì đại nghiệp không thành. Vội cái gì? Ban hôn chứ đâu phải bái đường. Biến số trước ngày đại hôn còn rất nhiều mà. Nếu người thực sự muốn gả cho Mộ tướng quân thì hãy lấy lại tinh thần cho bổn cung. Ngọc Nhi ngu muội, tất cả đều nghe theo cô mẫu. Bổn cung gần đây nghe tin Giang Linh Nguyệt ở Giang phủ này đã mất đi sự che chở của Mộ Trì. Cô mẫu là đã có cách rồi sao? Đến lúc đó ngươi cứ làm như thế này. Rõ. Thế tử gia, ngài không nên uống thêm nữa đâu. Cút. Chuyện của bổn thế tử chưa tới lượt ngươi quản. Đường đường là thế tử hầu phủ, vậy mà lại ở đây mượn rượu giải sầu. Sao nào? Lương tiểu thư đây thật là nhàn rỗi, đến xem trò cười của bổn thế tử sao? Thế tử sao lại nói vậy? Nếu ta đoán không lầm,
Thế tử như vậy là vì đau lòng cho Giang Ly Nguyệt đó sao? Giang Ly Nguyệt thật to gan. Năm xưa quỳ trước cửa hầu phủ, nói rằng đời này kiếp này chỉ gả cho ta. Giờ thì sao? Cô ta lại leo lên cành cao, muốn làm tướng quân phu nhân rồi. Cô ta cũng chỉ là kẻ thấy sang bắt quàng làm họ mà thôi. Thế tử cần gì phải nổi giận? Nghĩ cũng thật nực cười. Ngài và ta đều là những kẻ lưu lạc nơi chân trời góc bể, cảm giác trơ mắt nhìn người mình yêu đi lấy người khác. Ta hiểu rõ hơn thế tử gấp ngàn lần. Sao nào? Lương tiểu thư đem lòng yêu mộ tướng quân. Năm ta 5 tuổi dự yến tiệc cung đình, đã đem lòng ngưỡng mộ Mộ ca ca để xứng đôi với ngài ấy. Ta 6 tuổi đã bắt đầu khổ luyện cầm kỳ thi họa, 12 tuổi đã bắt đầu lén thêu áo cưới. Nhưng đến cuối cùng, tất cả lại trở thành trò cười. Chỉ cần Giang Ly Nguyệt đó chưa bước chân vào cửa tướng quân phủ, ngài và ta vẫn còn cơ hội. Lương tiểu thư có ý gì? Nghe nói Giang Ly Nguyệt đó ngưỡng mộ thế tử suốt 10 năm. 10 năm si tình, đâu phải nói dứt là dứt được. Chắc chắn là thế tử đã làm tổn thương trái tim cô ta. Chỉ cần thế tử chịu hạ mình, bám lấy cô ta như lúc trước. Lo gì? Cô ta không hồi tâm chuyển ý chứ? Đúng, vẫn còn cơ hội. Tiểu thư, vừa rồi ở cửa sau có tiểu tư lại lướt nhét cái này cho nô tỳ. Giờ mùi 3 khắc, Túy Tiên lâu phòng Hạng Thiên. Tiểu thư, chắc chắn là Mộ tướng quân hiện tại không tiện lộ diện, muốn hẹn người đến Túy Tiên lâu một chuyến. Tướng quân từ khi nào lại trở nên cẩn trọng như vậy? Tướng quân, sao lại chọn nơi này? Linh Nguyệt, là ta. Lục Đình Chi, sao lại là ngươi? Linh Nguyệt, ta biết nàng oán ta, hận ta. Chuyện cũ trước đây đều là do ta hồ đồ, phụ lòng nàng. Thế nhưng bây giờ ta đã nghĩ thông suốt rồi. Thế gian này, nếu không có nàng bên cạnh, dẫu có vạn phần phồn hoa, đối với ta đều là hư ảo. Chỉ xin cho ta thêm một cơ hội. Lục Đình Chi ta, đời này tuyệt đối sẽ không phụ nàng lần thứ hai. Tình sâu đến muộn, rẻ rúng hơn cỏ rác. Lục Đình Chi, 10 năm qua của Giang Ly Nguyệt ta, vì ngươi mà làm trâu làm ngựa, cúi đầu khép nép, nhẫn nhịn chịu đựng, chịu đủ mọi ánh mắt khinh bỉ của người đời. Vì ngươi mà tiêu hao hết thanh xuân, nhưng căn bản không đổi lại được một chút thương hại, một chút ôn nhu. Giờ đây, ngươi lại nhớ đến chỗ tốt của ta sao? Linh Nguyệt, ngày trước đều là do ta bị mỡ heo che mắt, không biết trân trọng nàng. Thế nhưng từ đầu đến cuối, trong lòng ta chỉ có duy nhất mình nàng. Lục Đình Chi, ngươi từng vứt bỏ ta như vứt bỏ đôi giày rách, giờ lại đến giả vờ thâm tình cái gì? Người ngươi yêu chưa bao giờ là ta. Người ngươi yêu chỉ là chính bản thân ngươi. Ngươi giả vờ thâm tình, chẳng qua là sợ ta bay cao hơn ngươi. Ngươi làm bộ làm tịch cầu xin tha thứ, chẳng qua là hận ta rời xa ngươi. Ngươi quỳ xuống cầu xin tỏ vẻ hối hận, chẳng qua là sợ ta sống tốt hơn ngươi. Lục Đình Chi, tình yêu của ngươi rẻ rúng đến mức làm ta buồn nôn. Không, không phải như vậy. Linh Nguyệt, chỉ cần nàng quay đầu lại bây giờ, ta lập tức đưa nàng về hầu phủ. Nàng muốn gì ta cũng cho nàng. 10 dặm hồng trang, vị trí chính thê. Ta muốn người cút. 10 năm chân tình cho chó ăn, một khi đã tỉnh ngộ sẽ không bao giờ quay đầu. Ngươi coi Giang Ly Nguyệt ta này là gì? Là con chó gọi thì đến, đuổi thì đi sao? Linh Nguyệt, ta sai rồi. Ta biết mình sai rồi, đều là lỗi của ta, đều là lỗi của ta. Thế nhưng ta đã biết sai rồi. Ta cầu xin nàng cho ta thêm một cơ hội. Ta sẽ dùng cả quãng đời còn lại để bù đắp. Có được không? Lục Đình Chi, cái bộ dạng này của ngươi thật khiến ta buồn nôn. Sao ngươi lại ở đây? Trên lầu xảy ra chuyện gì vậy? Mộ ca ca đừng lo lắng, chắc chắn là gã say rượu gây chuyện thôi. Ta vừa từ trên lầu xuống, không phát hiện điều gì bất thường. Thật sao? Thật. Ngọc Nhi khó khăn lắm mới gặp được huynh ở đây.
Huynh ở lại nói chuyện với Ngọc Nhi được không, tướng quân? Tiếng của Tiểu Ly. Mộ ca ca chắc là nghe nhầm rồi. Lúc này Giang Ly Nguyệt đang ở Giang Phủ mà. Sao có thể xuất hiện ở đây được? Tránh ra. Nếu Tiểu Ly có bất kỳ mệnh hệ gì, ta sẽ lấy mạng ngươi. Lục Đình Chi, người to gan thật đấy. Người của bổn tướng quân mà ngươi cũng dám động vào. Hiểu lầm, chỉ là hiểu lầm thôi. Tiểu Ly, ta đến muộn rồi. Tướng quân. Lục Đình Chi, ta muốn mạng của ngươi. Hôm nay tạm giữ lại cái đầu của ngươi. Nếu còn có lần sau, ta nhất định sẽ xử lý ngươi thành trăm mảnh. Cút. Tiểu Ly, từ nay về sau sẽ không còn ai bắt nạt nàng nữa. Kẻ nào làm nàng bị thương, ta nhất định sẽ chu di cửu tộc bọn chúng, không chừa một mống. Tướng quân. Giang Trường Phong, ông muốn ép mất mạng hai mẹ con ta sao? Đem bức bình phong Phỉ Thúy gia truyền đều cho con tiện nhân đó làm của hồi môn. Con tiện nhân đó, Linh Nguyệt, không chỉ là huyện chúa do hoàng thượng đích thân sắc phong, mà còn là bảo bối trong lòng mộ tướng quân. Nếu nhà họ Giang gả đi một cách buồn xỉn, vậy thì mặt mũi nhà họ Giang chúng ta sẽ để ở đâu đây? Nếu như Nhi có được một nửa bản lĩnh của nó thì đâu đến nỗi. Được, tốt lắm, ngày tháng này không sống nổi nữa rồi. Ta đi đốt sạch kho hàng đây. Tiểu thư, đây là lần thứ 3 rồi. Kể từ khi thánh chỉ ban hôn xuống, Đông viện ngày nào cũng làm ầm ĩ như đang hát tuồng vậy. Cứ để họ làm ầm ĩ đi. Dù sao, lúc trước mẫu thân đã bị ép phải giao ra của hồi môn như thế nào. Bây giờ ta muốn họ phải nhả ra từng món một. Từ khi phu nhân đi rồi, tiểu thư đã chịu bao nhiêu khổ cực. Mùa đông đến than sưởi cũng bị bớt xén, người ho ra đầy máu trên khăn tay, bị ép phải ở trong từ đường đóng băng chép nữ giới. Nô tỳ lén đưa bánh bao, lại phải chịu đòn roi. Đến mùa hè, họ lại càng tìm đủ cách để giày vò, cố tình rút chiếu trúc trong phòng người, thay bằng vải thô nóng rực. Lúc nắng gắt nhất, ngay cả nước giếng cũng không cho uống một ngụm. Tiểu thư sợ người khác nhìn thấy, luôn nuốt nước mắt vào trong bụng. Ban ngày vẫn phải cố gắng gượng cười. May mắn thay giờ đã có mộ tướng quân yêu thương. Trước kia cắn răng nuốt lệ vào trong, chẳng qua là sống nhờ nhà người khác. Nhưng hiện tại, nếu còn có kẻ nào dám bắt nạt chúng ta, phải nghĩ kỹ xem bản thân có đủ 9 cái mạng để đền không. Cuộc đời của nguyên chủ này cô độc vùng vẫy, chịu đủ mọi nhục nhã. May mà những ngày tháng tủi nhục đó đều đã qua rồi. Giờ đây cửa sổ sáng sủa, gấm vóc lụa là, còn có người thương bầu bạn, cũng coi như là kết thúc có hậu. Hôm nay là ngày gì? Mùng 1 tháng 8 rồi. Chỉ còn 5 ngày nữa là đến ngày người và mộ tướng quân thành thân rồi. Thúy Thúy lại thấy không nỡ. Đồ ngốc. Đến ngày ta đội mũ phượng khăn quàng, ta muốn ngươi mặc áo gấm vân cẩm, với thân phận nữ quan, đi cùng ta vào tướng quân phủ. Mùng 1, ta cũng nên đến trước mộ người thắp nén nhang. Tiểu thư lúc phu nhân mất, lão ra ngay cả một tấm bia tử tế cũng không chịu dựng cho người. Giờ cỏ trên mộ đã cao thế này rồi. Mẫu thân. Tiểu Ly đến thăm mẫu thân đây. Thúy Thúy, lấy rượu tới đây. Nương, chén này con kính người. Công ơn sinh thành. Thuyền trang nhẹ nhàng đưa, gối mây mềm mại êm. Con yêu mau nhắm mắt.
Chén này con kính người đã che chở con vẹn toàn. Tiểu Ly là khúc ruột, ta mang nặng đẻ đau. Tâm tính con bé thế nào ta hiểu rõ nhất. Nếu ông nhất quyết muốn xử, vậy thì xử cả ta luôn đi. Chén thứ ba. Đây là nốt ruồi phúc khí của Tiểu Ly nhà ta. Sau này nhất định sẽ tìm được một đấng lang quân biết nóng biết lạnh. Mẹ ơi, lang quân tốt là gì? Là người sẽ nâng niu Tiểu Ly của chúng ta trong lòng bàn tay, không nỡ để con chịu chút ở mức nào. Tiểu Ly, lại đây. Đây là của hồi môn ta chuẩn bị cho con. Tiếc là mẹ không đợi được đến ngày con mặc áo cưới. Mẹ, đừng đi. Tiểu Ly không muốn gả. Mẹ, 5 ngày nữa con gái sẽ gả cho người thực lòng thương yêu con. Từ nay về sau, con gái sẽ sống thật rạng rỡ, sống rực rỡ hơn bất cứ ai. Tiểu thư, trời không còn sớm nữa, chúng ta về sớm thôi. The film was translated and narrated by Media. Tướng quân, sao chàng lại? Nghe người trong phủ nói, nàng một mình đến tế bái. Ta có chút không yên tâm. Nơi như thế này, không nên để nàng đến một mình. Nhạc mẫu đại nhân ở trên cao, con rể đến muộn. Nhạc mẫu đại nhân, ngày mai con sẽ phái người tu sửa lại mộ viên, dùng đá xanh loại tốt nhất để xây bia, trồng đầy bạch mai ở đây. Sau này mỗi dịp thanh minh, đồng chí nhất định hương khói không dứt, để nhạc mẫu đại nhân dưới suối vàng không còn cô quạnh nữa. Còn về Tiểu Ly, chỉ cần con còn sống một ngày, sẽ không bao giờ để nàng ấy phải chịu bất kỳ ấm ức nào. Nếu trái lời thế này, trời đất không dung tha. Tướng quân, cần gì phải thế? Tiểu Ly, trước kia nàng cô độc một mình, không nơi nương tựa. Từ nay về sau, ta chính là đường lui của nàng, bảo vệ nàng một đời bình an. Tân nhân nhập đường. Một nguyện 5 năm thường gặp gỡ. Hai nguyện gan ruột tỏ nhật nguyệt. Ba nguyện bạc đầu chẳng rời xa. Lễ thành.
Tướng quân, nên nghỉ ngơi thôi. Vừa rồi nàng gọi ta là gì? Tướng quân. Không đúng. Tiểu Trì. Vẫn không đúng. Phu quân. Phu nhân.